Phùng Thiệu Phong xuất hiện lộng lẫy tại tuần lễ phim Chiết Giang, vẻ ngoài lịch lãm và điển trai của anh được cư dân mạng khen ngợi. Sự im lặng đột ngột của Triệu Lệ Dĩnh hoàn toàn trái ngược với phong thái điềm tĩnh, kín đáo của Phùng Thiệu Phong, phản ánh chân thực cách các gia đình ngôi sao đối mặt với áp lực dư luận. Với sự tiết chế và tinh thần tu dưỡng, Phùng Thiệu Phong toát lên vẻ quyến rũ của một người đàn ông hiện đại, chứng minh rằng giá trị thực sự nằm ở bản chất chứ không phải vẻ bề ngoài. Sự im lặng này không chỉ là một scandal của người nổi tiếng, nó phản ánh một sự thay đổi tinh tế trong thẩm mỹ xã hội, từ việc theo đuổi sự hời hợt đến việc trân trọng chiều sâu. Tin tức ngày hôm đó giống như một quả bom, và nó ngay lập tức bùng nổ trong ngành giải trí. Triệu Lệ Dĩnh đột nhiên im lặng, đúng vậy, cô là kiểu minh tinh nữ, luôn là người tạo chủ đề và gây cười, nhưng lúc này dường như nút tạm dừng đã bị nhấn, cô không nói một lời. Dù có nghe thế nào thì chuyện này cũng có vẻ khó tin, như thể có ai đó đã nhấn nút giọng nói của cô vậy. Ban đầu, người hâm mộ rất mong chờ những bài đăng tiếp theo của cô về ảnh con nhỏ hoặc những đoạn phim truyền hình mới, nhưng tất cả chỉ là sự im lặng đến đáng sợ. Ngay cả những người chỉ xem phim cũng bắt đầu suy đoán, có chuyện gì lớn xảy ra sao? Hay cô ấy thực sự mệt mỏi và muốn thoát khỏi giai đoạn kỳ lạ này? Cùng lúc đó, Phùng Thiệu Phong, nam thần từng đẹp trai đến nghẹt thở, trưởng thành và điềm tĩnh, dường như đã biến thành một bức tượng điêu khắc, không còn dấu hiệu chuyển động nào nữa. Anh ấy có mặt tại tuần lễ phim thanh thiếu niên quốc tế Chiết Giang, và cảnh tượng đó trông giống như một nhân vật bước ra từ một bức tranh cổ điển, ăn mặc giản dị nhưng toát lên vẻ quyến rũ không thể cưỡng lại. Khi cư dân mạng nhìn anh, họ không khỏi nghĩ đến một câu, người đàn ông này không chỉ có vẻ ngoài đáng giá mà còn có tính cách ôn hòa như ngọc trong xương, đúng là bảo vật hiếm có. Nhưng điều kỳ lạ là nam thần 46 tuổi này không hề phô trương vẻ bí ẩn, cũng không dùng xe sang hay biệt thự để khẳng định sự hiện diện của mình. Anh chỉ mỉm cười bình thản trước ống kính, như thể thời gian đã đặc biệt khoan dung với anh. Một người thì im lặng, người kia thì kín tiếng. Thực ra tất cả đều bắt nguồn từ một câu chuyện nhỏ rất bình thường. Triệu Lệ Dĩnh thông báo mang thai. Ngay khi tin tức này được đưa ra, nó chắc chắn đã châm ngòi cho một cuộc tranh luận sôi nổi. Từ việc yêu đương đến kết hôn, rồi sinh con, mọi chuyện giống như một câu chuyện cổ tích có thật, nhưng ai có thể ngờ rằng câu chuyện cổ tích này lại phát triển theo hướng này. Bên cạnh sự ngọt ngào và hạnh phúc, gia đình của người nổi tiếng cũng đan xen vô số đồn đoán và áp lực từ người khác. Thậm chí, một số người còn bắt đầu suy đoán liệu việc cô ấy trở thành mẹ sớm như vậy có phải là vì một mục đích ẩn giấu nào đó không? Hay đây là một vở kịch mà cô đã che giấu bấy lâu nay? Những vấn đề này tích tụ dần theo thời gian, khiến toàn bộ sự việc ngày càng trở nên khó hiểu. Điều thậm chí còn thú vị hơn là phản ứng của cư dân mạng trước sự im lặng này, thậm chí còn thú vị hơn cả cốt truyện. Đôi khi, tôi thực sự cảm thấy bình luận trên mạng giống như kính lúp vậy. Họ chỉ chăm chăm nhìn vào hạt vừng của người khác, nhưng lại bỏ quên quả dưa hấu của mình. Có người nói, nhìn Phùng Thiệu Phong kìa, anh ấy vẫn có thể điềm tĩnh như vậy. Từ xuất thân đến kỹ năng diễn xuất, từ ngoại hình đến khí chất, dường như đều được thời gian tôi luyện. Cũng có một số bình luận trêu chọc, bạn nghĩ rằng bạn không thể trẻ chỉ vì bạn già hơn sao? Tôi là chuẩn mực mới trong thế giới chống lão hóa. Những bình luận như vậy đôi khi hài hước, đôi khi đầy sự tôn trọng, nhưng thông thường, bạn sẽ thấy rằng mọi người thực sự đang tìm kiếm một loại sức mạnh tinh thần. Ngay cả khi thời gian gấp gáp, chúng ta vẫn có thể giải quyết mọi điều bất ngờ trong cuộc sống một cách nhẹ nhàng. Và, thành thật mà nói, việc xem Phùng Thiệu Phong tham dự các sự kiện luôn khiến tôi nhớ đến một góc nhìn khác, xã hội hiện đại có ý nghĩa gì đối với hình ảnh nam giới. Trước đây, chúng ta thường liên tưởng những chàng trai mạnh mẽ với cơ bắp cuồn cuộn, nhưng bây giờ thì sao? Ngày càng có nhiều người bắt đầu đánh giá cao những người đàn ông kín đáo, hướng nội và giàu văn hóa. Ông ấy không giống những ông già thích khoe khoang sự giàu có hay chạy theo xu hướng, mà giống như một bình rượu lâu năm cần được thưởng thức một cách cẩn thận. Và mỗi lần ông xuất hiện, dường như ông muốn nói với chúng ta rằng những người thực sự có quyền lực không cần phải gây ồn ào. Tôi luôn tin rằng trạng thái như vậy thực sự đại diện cho một loại giá trị nam giới mới, không chỉ là vẻ bề ngoài, mà quan trọng hơn là ý nghĩa hàm ẩn và tinh thần trách nhiệm. Trong thời đại bùng nổ thông tin và sự bốc đồng tràn lan, việc giữ vững nhịp độ của mình cũng là một dạng can đảm. Một số người có thể hỏi, bạn không lo rằng anh ấy quá bảo thủ khi giữ thái độ khiêm tốn sao? Nhưng chính bản tính khiêm tốn này đã khiến ông trở thành hình mẫu lý tưởng trong lòng nhiều người. Hơn nữa, theo dữ liệu, những người có nền tảng văn hóa sâu sắc và được nuôi dạy tốt sẽ thành thạo hơn trong công việc, các mối quan hệ giữa các cá nhân và thậm chí cả cuộc sống gia đình. Suy cho cùng, ngành giải trí vốn dựa vào ngoại hình một thời gian sẽ sớm bị thay thế bằng máu mới, nhưng cá tính được xây dựng dựa trên hàm ý có thể tồn tại lâu dài.
Điều này khiến tôi tự hỏi liệu thị hiếu thẩm mỹ của công chúng có đang âm thầm thay đổi hay không. Nó không còn đơn thuần là đề cao cơ bắp và sự phô trương của cải nữa mà chuyển sang hương vị và sự tu dưỡng. Nếu chúng ta nói rằng những thần tượng mà chúng ta thích ngắm nhìn trong quá khứ chỉ là những tia sáng thoáng qua của tuổi trẻ, thì điều mà chúng ta mong muốn thấy hơn bây giờ là một loại sự bình tĩnh đến sau khi được thời gian rửa tội. Một số người nổi tiếng cũng có trải nghiệm tương tự, chẳng hạn như sự trẻ trung thời trẻ của Lý Dịch Phong và sự trưởng thành hiện tại của anh, hay sự trở về với gia đình của Dương Mịch sau khi thoát khỏi cuộc sống bộn bề, chứng minh bằng hành động của mình rằng phụ nữ cũng có thể cân bằng giữa sự nghiệp và cuộc sống. Phải chăng tình yêu cuối cùng cũng chỉ là sự quan tâm và đồng hành thầm lặng? Ai đó đã từng nói rằng tình yêu của cha mẹ không cần lời nói, chỉ cần sự chăm sóc chân thành. Những bức ảnh ngày hôm đó dường như là minh chứng rõ ràng nhất, không phải cho những khoảng trống trong tình yêu mà là vào lòng tốt mà tất cả chúng ta đã dành cho con cái. Tôi hy vọng thế giới sẽ thấy nhiều sự quan tâm chân thành hơn và ít phô trương hơn. Chúng ta phải luôn tin rằng chỉ cần có ai đó ở bên cạnh, dù thế nào đi nữa thì hơi ấm ấy sẽ không bao giờ bị lãng phí. Bạn có nghĩ rằng chúng ta đang quá khắt khe với một gia đình trọn vẹn không? Có lẽ mỗi gia đình, theo cách riêng của mình, đều phải đấu tranh và bảo vệ lẫn nhau. Chỉ cần con cái được lớn lên trong tình yêu thương, những thứ còn lại sẽ dần được cải thiện. Ngay cả một cuộc sống không hoàn hảo cũng có thể được sống trọn vẹn. Chẳng phải đó là ý nghĩa của cuộc sống sao? Càng khó khăn, chúng ta càng phải học cách trân trọng sự ấm áp mà mình đang có. Ngay cả khi không tái hôn, không có viễn cảnh hoàn hảo, thì việc thực sự bảo vệ lẫn nhau cũng đã là một nhiệm vụ khó khăn rồi. Điều này cũng giống như những khoảnh khắc nhỏ bé trong cuộc sống của chúng ta, dễ bị xáo trộn bất cứ lúc nào. Nhưng chỉ cần một chút kiên trì, chúng ta có thể viết nên một câu chuyện khác. Đây có lẽ là thái độ chân thật nhất của một người trưởng thành, không phải là muốn làm gì cả, mà là tìm thấy sự thờ ơ giữa những khó khăn. Đây là bài học chúng ta phải học, hãy chấp nhận trách nhiệm và thực hiện nó bằng hành động. Đằng sau những thay đổi này thực chất là sự phản ánh sự nâng cấp về giá trị của toàn xã hội, sống chậm lại, nghiêm túc hơn, mỗi người đều xứng đáng có phẩm giá và không gian riêng. Tất nhiên, tôi biết một số người sẽ phàn nàn về chủ nghĩa lý tưởng này, nói rằng bạn đẹp trai thế, bạn vẫn sợ già sao? Nhưng tôi cá rằng hầu hết những người thực sự trân trọng chiều sâu của cuộc sống sẽ theo đuổi sự phong phú về mặt tinh thần hơn là theo đuổi những thú vui tạm thời một cách hời hợt. Trong thời đại thông tin bùng nổ này, chúng ta cần nhiều người như Phùng Thiệu Phong, những người dùng hành động của mình để diễn giải ý nghĩa thực sự của việc có trách nhiệm, ấm áp và chu đáo. Những phẩm chất này quan trọng hơn bất kỳ nhãn hiệu hay số liệu thống kê phổ biến nào, vì chúng liên quan đến hướng phát triển tương lai của xã hội và là một phần quan trọng trong những nỗ lực của chúng ta mà không thể bỏ qua.